Tiết tập trước bị bỏ lại trên đường về chuồng bò. Liên tục nhận được đồ ăn từ các thím trong thôn, lại còn có sự giúp đỡ của vợ trưởng thôn, nên đã có nơi che nắng che mưa. Tới đây nào. Cháu mua nguyên chất đây, ông bà ơi. Mọi người đói cả ngày rồi, mau ăn nhiều vào. Mấy cụ già cũng không quá cầu kỳ, cứ thế ngồi xếp bằng, bưng bát bắt đầu húp cháo. Ông Lý cũng húp một ngụm lớn, nhai vài cái rồi nuốt xuống mới hỏi: Lạc Lạc, cháo với màn thầu này ở đâu ra vậy? Tình cảnh của chúng ta thế này mà còn có người chịu bán cho cháu sao? Si, ông khinh thường ai thế? Cháu là mẹ Hổ Oa cho. Màn thầu với dưa muối là mẹ đội trưởng dân quân tặng. Bát đũa chậu với phích nước là thím Lưu nhà đội trưởng tặng đó. Đều không lấy tiền luôn nha. Lạc Lạc của chúng ta giỏi quá. Lê Lạc nghe được khen thì càng hăng hái hơn. Chú Lị, cháu thương lượng xong với đại đội trưởng rồi. Mai sẽ bắt đầu dựng nhà cho chúng ta. Cháu định xây 3 gian phòng ở. Cháu ở cùng gian với ông nội và bà Từ. Ba ông ở một gian, cháu một gian riêng. Xây thêm bếp, nhà vệ sinh với kho nhỏ nữa. Quay thêm cái tường thấp là thành một ngôi nhà rồi. Hả? Còn có thể như vậy sao? Tại sao không? Tuy nói chúng ta bị đưa về đây cải tạo, tổ chức để chúng ta tiếp thụ giáo dục từ bần nông, chứ đâu phải để chúng ta màn trời chiếu đất mà hành hạ đâu. Chúng ta đương nhiên phải sống tốt cái đã chứ. Ánh mắt Lê Lạc lướt qua chuồng bò bị sập, vẻ mặt không chút bận tâm. Cái lều cỏ này dù không sập thì cũng gió lùa mưa dột. Tổ chức mà biết chúng ta ở tạm bợ thế này, chắc chắn sẽ phê bình thôi. Đại đội trưởng không hiểu được nỗi lòng của tổ chức rồi. Thế này có phô trương quá không? Lỡ có người làm gắt thì sao? Không sợ. Trong phòng muốn thoải mái thế nào cũng được, còn ngoài nhà cháu sẽ bảo thợ dán thêm ít cỏ khô, ngụy trang thành nhà tranh là được mà. Và lại, đại đội trưởng sẽ quản lý thôi. Chẳng ai muốn đến cái nơi hẻo lánh này của chúng ta đâu. Nếu có kẻ nào dám nói ra nói vào, cháu không phải dạng vừa đâu nha. Hừ. Người mà cháu muốn bảo vệ, dù là ông trời cũng đừng hòng bắt nạt được. Thế đấy, chúng ta là nhân viên cải tạo bị hạ phóng mà. Cho dù có phải chôn vùi cái thân già này ở đây, thì cũng phải sống cho ra dáng con người. Bếp lò tỏa hơi ấm áp, giường đất nung nóng hổi. Mấy ông già các ông có thể ngủ một giấc bình yên. Thế là thực tế nhất rồi. Chẳng lẽ cứ phải bắt chúng ta run cầm cập, sống thê thảm trong căn lều cỏ thì mới gọi là cải tạo sao? Chúng ta đều đã đến đây rồi, lẽ nào họ còn sợ chúng ta làm đảo lộn trời đất sao? Hi hi, đúng thế. Vẫn là bà Từ thấu đáo nhất. Phải nghĩ như vậy mới đúng. Chúng ta sống cả đời, tiền đề là phải sống cho ra dáng con người. Ha ha, đúng vậy. Lạc Lạc nói đúng. Dẫu chúng ta có là một viên gạch thì cũng phải chọn bức tường đón nắng sớm mà xây lên. Vẫn là bà Từ hiểu cháu nhất. Sau bữa tối, Tiểu Hoa dẫn theo một chàng trai cao gầy đi tới. Chưa kịp thở đều đã cất tiếng gọi lớn: Chị Lê ơi, em đến rồi đây. Mẹ em bảo em dẫn mọi người qua đó. Đến ngay đây. Lê Lạc đã sớm thu dọn xong hành lý. Mọi người xách hành lý đi theo Tiểu Hoa đến sân phơi. Chị Lê, đây là anh trai em Viên Tiểu Thiên, còn đây là Đại Hoàng. Nó thông minh lắm đấy. Lúc giữ lên có thể tiễn mấy con trồn trộm gà đi đời luôn. Nó là vệ sĩ cũng là người bạn tốt nhất của em đó. Lê Lạc gật đầu với chàng trai đó, rồi đưa tay xoa xoa đầu Đại Hoàng. Hi hi, Đại Hoàng chào mày nhé, chị là Lê Lạc. Đại Hoàng rất thích mùi hương của Lê Lạc. Cái đầu lớn rụi rụi vào lòng bàn tay cô. Hi hi. Chị xinh đẹp ơi, sao chị chỉ chào mỗi Đại Hoàng mà chẳng chào em tiếng nào vậy? Có phải do em trông không được đáng yêu không? Lê Lạc chẳng buồn để tâm đến suy nghĩ của Viên Tiểu Thiên, chỉ nhất quyết đi thẳng về phía kho hàng. Kho ở sân phơi của thực rất lớn, có lẽ chưa đến mùa thu hoạch lương thực. Trong kho trống huých trống hoác, chỉ có vài dụng cụ thường dùng xếp ở góc. Viên vệ đông dẫn người lặng lẽ mang ít cỏ khô đến. Đồng chí Lê nhỏ, mẹ tôi nói mọi người không mang theo đồ đạc gì, nên bảo tôi mang ít cỏ khô tới. Lúc ngủ lót thêm một chút sẽ thấy thoải mái hơn nhiều. Cảm ơn anh Viên, cũng nhờ anh. Cháu cảm ơn thím Trương. Chờ thu xếp xong cháu sẽ đích thân đến nhà cảm ơn sau ạ. Ha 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 ha. Đồng chí Lê nhỏ đừng khách sáo. Sau khi tiễn những dân làng nhiệt tình đi, Lê Lạc cảm thấy tinh thần cả ngày hôm nay đã cạn kiệt. Thấy mấy vị trưởng bối đã ngủ say,
Cô mới nhẹ chân nhẹ tay bước ra khỏi kho, rồi đi thẳng về phía núi sau. Tiếp tập trước, sau khi đã ổn định cho mấy vị trưởng bối, cô liền tìm một nơi hẻo lánh, rồi lách mình tiến vào không gian. Chị ơi, cuối cùng chị cũng vào rồi. Sao người chị lại hôi thế này? Lê Lạc định ôm tiểu Lưu Ly một cái thật thắm thiết, thì đã bị Lưu Ly bịt mũi ném thẳng xuống sông. Á, tiểu Lưu Ly, lần thứ 2 rồi đấy, em gan lắm rồi, chị là chủ nhân mà. Sao em dám chê bò chị chứ? Chị mau tắm đi, chị gầy đi rồi đó. Tắm xong, em sẽ đưa chị đi xem Giang Sơn em đã gây dựng cho chị. Hừ. Sau khi Lê Lạc tắm rửa xong, cô uống thêm một cốc nước khoáng lớn. Mọi mệt mỏi trên cơ thể dường như tan biến hết. Chị nhìn đằng kia kìa, 3.000 mẫu lúa mì, 5.000 mẫu lúa gạo, 1.000 mẫu ngô và 100 mẫu rau xanh đều đã nảy mầm rồi đó. Em còn tìm thấy không ít cây giống trong kho, nên đã trồng kín cây ăn của lên ngọn núi đằng kia rồi. Hi hi. Còn 900 mẫu còn lại, em đều trồng các loại thảo dược thường dùng, có khoảng hơn 100 loại đấy. Lê Lạc nhìn những cánh đồng xanh mướt trải dài vô tận, lòng không khỏi cảm khái. Lưu Ly nhà mình giỏi quá đi. Chị ơi, vì có chị nên ngay cả trong mơ em cũng thấy an lòng. Đã từng trải qua thời mặt thế, con người ta luôn đặc biệt trân trọng lương thực. Dù kiếp trước cô không để mình bị đói, nhưng đã chứng kiến quá nhiều người vật lộn sinh tồn vì thiếu ăn. Giờ đây nhìn vạn mẫu ruộng tốt trước mắt, cô vẫn không kìm được mà đỏ hoe mắt. Ái cha, chủ nhân, sao chị không hỏi thăm mấy con gia cầm? Hi hi, vậy gia súc nhà mình thế nào rồi? Chúng còn sống không? Chị coi thường ai thế? Đám gà con đều đã lớn cả rồi. Con đẻ được bao nhiêu là trứng nữa kìa. Em đã sắp xếp cho gà mái bắt đầu ấp trứng rồi. Lũ thỏ con cũng lớn cả rồi, sắp đẻ lứa mới rồi ạ. Cả heo con và cừu con nữa. Còn mấy chú bê chắc phải đợi 2 ngày nữa mới trưởng thành được. Vất vả cho Lưu Ly nhà mình quá. Em đúng là tiểu tinh linh mà chị yêu nhất luôn. Chỉ là 2 ngày nay chị mệt quá rồi. Chị đi ngủ một giấc đây. Đợi chị tỉnh dậy sẽ làm món ngon cho em nhé. Được rồi, trước sự hụt hẫng của Lưu Ly, Lê Lạc cũng không để tâm quá nhiều. Cô ấy thực sự đã quá mệt mỏi. Vừa về tới phòng ngủ chính là đặt lưng xuống ngủ thiếp đi. May mà thời gian trong không gian nhanh gấp 10 lần bên ngoài. Lê Lạc ngủ no mắt thì bên ngoài cũng mới trôi qua 1 tiếng. Sau khi đã ngủ đấy giấc, Lê Lạc dưới sự dẫn dắt của tiểu Lưu Ly nhanh nhẹn tìm kiếm những đồ vật phù hợp với thời đại này. Từ chăn nệm cho đến quần áo vải thô, từ nồi niêu bát đồ đến dụng cụ làm bếp, từ lương thực dầu ăn đến các loại thuốc thông dụng, đều đã chuẩn bị đầy đủ cho mấy cụ già. Nhưng hiện tại những thứ này vẫn chưa tiện mang ra ngoài. Cứ lấy trước cho các cụ 2 bộ đồ để thay, quần áo và đồ dùng vệ sinh cá nhân thôi. Còn đồ đạc nội thất khác, đến lúc đó sắm sửa trong thôn là được rồi. Lúc rời khỏi không gian, trời đã bắt đầu hửng sáng. Gió núi thổi tới hiu hiu. Giữa cái mùa nóng nực này cảm thấy rất sảng khoái. Sau khi dạo quanh rừng núi một vòng đi ra, trên tay cô đã có thêm 2 con gà rừng. Vừa quay lại khó thóc, đã thấy bà Từ đang đi lại trước cửa. Bà Từ ơi, bà đang làm gì thế à? Ôi trời, sáng sớm ra cháu đã đi đâu thế? Bà vừa ngủ dậy không thấy cháu đâu, làm bà lo sốt cả ruột. Hi hi, bà Từ ơi, đây là đồ cháu chuẩn bị để mọi người thay, quần áo và đồ vệ sinh cá nhân. Bà giúp cháu chia cho các ông nhé, hi hi. Được rồi, cứ giao cho bà. Bà Từ mở bọc đồ ra. Ngoài vài bộ quần áo vải thô và đồ vệ sinh, còn có mấy cái cao uống nước nữa. Hiện tại chưa có bếp để dùng. 2 con gà này cứ buộc tạm vào gùi đã. Mấy cụ già cũng vừa mới vệ sinh xong, bỗng nhiên thấy một cái đầu ló ra từ chân tường. Tay bưng cái chậu nhỏ rồi lén lút đi tới, giọng nói hạ thấp hết mức. Con cái ơi, qua đây nhanh đi, thím có mang cho mấy đứa ít đồ ăn nè. Lê Lạc nén cười, bắt chước dáng vẻ của thím ấy rồi khom lưng đi tới. 2 người gặp nhau qua bức tường đất cao nửa người. Cảm giác đôi bên gặp nhau cứ như đặc vụ ấy nhỉ. Ha ha. Thím ơi, thím đang gọi cháu ạ. Thím còn nấu ít cháo và bánh hẹ. Mấy đứa ăn tạm bữa sáng đi nhé. Lê Lạc xúc động định mở lời cảm ơn, thì mấy lại lo lắng liếc nhìn ra sau.
Rồi hạ thấp giọng, này con gái, đừng có nói là thím tặng nhé. Thím đi đây, cái chợ gốm này tặng mấy đứa luôn đó. Cả nhà già trẻ lớn bé, đến cái đồ dùng tử tế cũng không có. Ha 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 ha. Thím này đáng yêu thật đấy. Sau này có cơ hội sẽ báo đáp thím sau vậy. Ba Tư thấy Lê Lạc bưng cái chậu cơm thì rất ngạc nhiên. Lạc Lạc à, ai tặng thế cháu? Hi hi, một người thím tốt bụng ạ, ha ha. Chà, Lạc Lạc nhà mình có duyên thật đó. Không phải vậy đâu ạ. Là do sức hút của con lợn rừng lớn thôi, cháu không bằng nó được. Hi hi hi, cháu sánh ngang với lợn rừng, cũng là bảo bối đấy. Ông nội bối ơi, nếu ông không nghĩ ra từ nào hay để khen cháu thì có thể không nói mà. Ha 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 ha.